Anh thợ đốt lò, Võ Thanh An. Cửa lò hé mở, than rơi, anh thợ lò ơi, bàn tay nóng ấm, chuyển vào tay tôi, và màu lửa sáng, trong mắt anh cười. Anh thợ lò ơi, cửa lò anh đứng, như cửa mặt trời, bóng anh trải rộng, như đám mây trôi, lửa vàng làm nắng, bóng anh tỏa dài, nhịp tay đều đặn, than rơi, than rơi.